Có ai nói với mọi người là mình giặt chặt mình dò thịt như thế này là sẽ thành chà bông heo chưa mọi người? Bây giờ thì mọi người cùng vào bếp làm với em luôn nghe. Ở đây em có 500g thịt heo, em thêm vào đó là hành băm, tỏi băm, một muỗng lân đường, một muỗng canh nước mắm. Em sẽ ướp và để đây trong vòng nửa tiếng. Bây giờ thì mình sẽ cho một cái chảo lên bếp, cho một chút xíu dầu ăn, một chút xíu hành băm vào. Cho hết thịt vào xào sơ cho săn thịt lại, sau đó mình sẽ cho vào nửa lít nước dừa tươi. Nấu đến khi nào thịt khô lại rồi dùng đồ mình đập cho thịt nó tơi ra và đem đi xé. Còn hôm nay là em dùng máy luôn. Rồi miếng nào bự thì mình sẽ xé nhỏ ra. Bây giờ mình sẽ đem đi sấy thịt nhé. Sấy cho thiệt là khô luôn nha cả nhà. Mình sấy lửa nhỏ, sấy cho thiệt là khô. Sau khi mà thịt khô rồi thì mình cứ dùng tay mình dò mình bóp thì thịt nó sẽ bong lên. Cả nhà mình nhớ làm thử nha.